Hôm nay tôi sẽ cùng các bạn dựng một hệ lam che nắng lượn sóng dạng parabolic bằng geometry node. Bài này rất thích hợp cho những ai đang muốn ứng dụng Blender 3D vào thiết kế kiến trúc dạng thuật toán. Chúng ta bắt đầu với một khối lập phương. Gọi một cái node mesh line. Chọn endpoint. Cắm vô đây. Chúng ta sẽ có một cái đường mesh có 10 điểm. Tiếp theo là duplicate cái mesh line này ra. Tôi đưa nó lên trên chứ nhỉ, đưa xuống dưới. Và tôi sẽ không cho nó 1 mét, cao 1 mét nữa, mà sẽ cho nó ngang theo trục x là một cái giá trị bất kỳ. Qua đây thì mình sẽ thấy bây giờ tôi gọi instant on point, rồi cắm cái mesh line thẳng đứng này vô. Chúng ta đã có một hàng các đường mesh line được trải ra. Và bây giờ tôi sẽ hiện thực hóa với lại real line instant. Chúng ta có thể cho nó chặt chẽ hơn ở trên này. Ok, bây giờ tôi chuyển những cái đường mesh line này thành đường cong, mesh to curve. Check ở spreadsheet thì chúng ta đã có 25 cái đường curve line tương tự với lại cái cao này. Tiếp theo chúng ta sẽ thay đổi độ phân giải của những cái đường cong này với node resemble curve. Và chúng ta có thể thay đổi dựa trên chiều dài. Tất nhiên là ở đây chúng ta sẽ không thấy gì đâu, nhưng mà khi chúng ta quan sát ở control point, nếu như chúng ta kéo cái chiều dài này xuống thấp thì cái đường cong của chúng ta sẽ có nhiều điểm hơn. Và để mà quan sát nó dễ hơn thì các bạn có thể dùng một cái node là curve to mesh. Ở đây là mình sử dụng một cái curve line. Về mặt hình ảnh thì nó giống như cái mesh line này thôi, nhưng mà tính chất của nó là đường cong mà các bạn có thể cắm vô đây. Nhìn nó tào lao, thật ra là ở đây là do tôi đang để sai thông số và tôi sẽ cho cái z này còn không và tôi kéo nó qua đây. Đó, nó đang bị dư kích thước, mình sẽ làm nhỏ lại. Để mà kiểm soát thông số tốt hơn thì ở đây tôi kéo nó ra là một cái combine xyz. Thì ở đây cũng tương tự, tôi lấy số này cho nó vô một cái value .02 đi. Cái start này thì nó sẽ là nằm về phía âm của trục x, thì tôi sẽ phải nhân với trừ 1. Đúng rồi. Không, trừ .5, vì mình đang lấy một nửa này nửa nọ. Control Shift chuột trái ở đây, .5 dương, nghĩa là ở đây nó sẽ kiểm soát cái thông số chiều dài của cái đường curve line này, cắm vô. Rồi tiếp tục, để mà xem cái lưới nó rõ hơn thì mình có thể bật wireframe lên, và cái thông số resemble curve này nó sẽ ảnh hưởng đến mật độ lưới bên trong. Mình có thể quan sát cho nó giãn ra tí đi, để tí nữa cắt cho nó dễ. Đi vô đây, các bạn có thể đóng khung lại cũng được cho nó dễ dàng. Tiếp theo chúng ta sẽ dùng một cái hộp bên ngoài, mình gọi một cái khối lập phương, mình scale nó lại và scale theo trục x nè. Rồi ok, ở đây mình có thể bật cái move để mà di chuyển nó dễ nè. Ví dụ bỏ đây đi. Rồi quay lại cái node modifier. Tiếp tục chúng ta sẽ dùng cái này để cắt là mesh Boolean. Đây là cái này sẽ bị cắt bởi cái khối lập phương mà chúng ta vừa bóc lúc nãy, chúng ta kéo nó vô. Và chúng ta chọn relative để nó tính toán vị trí tại đây. Rồi thả vô, cắm vô. Thì không thấy gì đâu, nhưng mà khi mà mình ẩn cái này nè thì nó sẽ bị tắt. Và ở đây là để mà dễ quan sát hơn thì mình vô cái phần viewport display thì mình chỉnh cho nó thành bao. Rồi xong. Ở đây là nó sẽ tự động cắt nha. Và câu hỏi được đặt ra là nếu như tôi có nhiều cái hộp cắt này thì sao? Ok, thì mình sẽ làm thao tác như sau. Mình có thể duplicate cái hộp này. Những cái hộp này nó chưa được xử lý bên trong nè, cho nên cái mặt này của tôi nó không có cắt được. Việc của tôi là phải gom những cái hộp này vô một cái collection. Mình gọi là Boolean cắt đi. Mình không rành tiếng Anh cho lắm, nhưng mà thôi tạm đặt là Boolean cắt đi. Và mình quay trở lại cái modifier của chúng ta. Và ở đây, thay vì chúng ta sử dụng
object info cho một cái khối hộp này, chúng ta có thể sử dụng một cái gọi là collection info. Đây, chúng ta kéo thẳng cái collection này vô luôn thì nó sẽ nhận luôn cái này, thì mình đỡ phải chọn. Ok, thì mình có thể chọn relative và separate children là những thứ bên trong cái collection này nó sẽ được tính toán riêng biệt. Rồi tiếp tục mình sẽ gọi là real life instant, bởi vì tính chất của chúng ta ở đây đang là những cái mesh, và những cái mesh này nếu tính ra thì mình sẽ có một thứ gọi là đảo lưới. Và ok, và mình sẽ phân tách hình học nó ra dựa trên đảo lưới separate geometry. Đây, lộn rồi. Separate geometry đây. Ở đây là point đúng không? Và tôi gọi nó là mesh island, là nó sẽ đếm số đảo lưới và equal đi. Ví dụ như mình xem đây đi. Đây có hai cái hộp đúng không? Mình sẽ có hai cái đảo lưới và cắm vô đây là nó sẽ tách cái đảo lưới mà có số index bằng 0. Ok nha. Cho dù mình tách cái Boolean cách đi nào thì mình sẽ thấy cái đảo lưới có số index bằng 0 nó được tách riêng ra, và cái còn lại nằm đây. Nhưng mà mình không có cần cái invert này. Bắt đầu mình vô một cái vòng lặp, mình sẽ sử dụng một cái là repeat zone vô đây. Rồi mình sẽ lấy cái lam của mình cắm vô đây, đi qua cái này. Và ở đây thì mình sẽ sử dụng cái index của vòng lặp này cắm vô đây. Ok, thì trong vòng lặp đầu tiên cái khối của chúng ta sẽ bị cắt. Tắt này nè. Và nếu mà tiếp tục ở vòng lặp thứ hai thì nó sẽ nhận cái số index của cái đảo lưới thứ hai nè. Nó tắt đúng không? Và bây giờ mình sẽ không đưa nó ở bên ngoài nữa, mà mình sẽ phải đưa nó vô trong vòng lặp. Và bây giờ cái mặt của chúng ta nó đã bị cắt tới 2 lần. Và để về sau nếu như mình có thêm một cái khối nào đó bên trong cái Boolean kết này và mọi thứ nó hoạt động một cách tự động, mình phải làm một bước như sau. Ở đây mình kéo nó ra attribute statistic là thống kê, và chúng ta sẽ thống kê xem có tổng cộng bao nhiêu đảo lưới, thì mình cắm đại vô đây đi. Rồi ok, mình có thể chọn đại một cái là max đi, cắm vô đây. Để mà coi cho nó dễ thì mình có thể Ctrl Shift vô đây và Ctrl Shift vô đây. Ở đây là nó có số 2. Nếu như ở đây mình Shift D phát đi thì ở đây nó nhảy số 3. Rồi ok nhé. Ctrl H cho dễ nè. Và kết quả của chúng ta thì ra một cái bề mặt đã bị cắt. Rồi bây giờ mình có thể đưa nó ra ngoài group output. Về cơ bản thì cái cụm này mình đã xong. Mình có thể gọi là đóng khung nó lại để mà dễ dàng quan sát thôi. Và nếu ai kỹ hơn thì mình sẽ có những cái ghi chú nhỏ hơn. Tiếp theo là mình có thể đẩy những cái mặt này ra. Đầu tiên là mình phải quan sát cái face orientation đó. Ok, rồi mặt nó sẽ đẩy ra theo hướng này. Mình sẽ adjustment. Mình sẽ thấy cái mặt của mình nó đang bị đẩy, những cái mặt nhỏ bên trong nó sẽ bị đẩy riêng lẻ. Bây giờ mình tắt individual đi. Ok. Và tiếp theo chúng ta sẽ sử dụng một cái thông số gọi là noise, mà trong Grasshopper thì nó được gọi là Boolean noise. Ở đây thì mình sẽ gọi là noise texture. Thì một cái điều lưu ý là cứ cái factor này thì mình cứ trừ đi 0.5 đi. Mình cắm vô. Nhìn nó hơi gớm đúng không? Thì mình có thể giảm bớt cái tỷ lệ này lại. Thật ra cũng không cần thiết phải trừ 0.5 đâu. Đó, ok. Rồi, để mà nó gọn gàng hơn á, ví dụ bây giờ mình hãy lấy cái tỷ lệ nha. Ví dụ cái scale này càng lớn thì những cái sóng của mình nó càng nát.
scale càng nhỏ thì cái sóng của mình nó sẽ êm dịu hơn. Và trong trường hợp mình muốn những cái lưới của chúng ta nó có một cái độ mịn hơn đó thì mình có thể tăng thêm cái cao ở đây. Không nhầm, đây chứ. Mình có thể tăng độ phân giải qua cái resample length. Đó, đúng không? Nhỏ xuống nó càng mịn rồi, nhưng mà cẩn thận nha. Mình sẽ phải coi cái timing bật ở đây này. Nhiều lưới quá thì cái quá trình tính toán của chúng ta nó sẽ bị nặng. Xóa cái subtract này đi. Ok. Đó, mình có thể bây giờ mình tách cái lưới này. Nó nhìn nó đang bị gớm quá, mình có thể là mình tạm thời mình tách cái shade smooth của nó đi. Rồi ok, nó phẳng lì nè. Rồi, giờ cho nó cái scale nó xuống lại. Và mình muốn kiểm soát tốt được cái gọi là cái độ nhấp nhô lớn nhất và nhỏ nhất thì mình có thể lấy cái factor này mình map brand lại. Đúng rồi, đây là lý do tại sao mình sẽ phải trừ đi 0.5. Subtract 0.5. Rồi đẩy lên. Ví dụ mình ở đây là 0 đi. Thì những cái mặt thấp nhất này nó sẽ là 0 và mình kéo lên là ví dụ 0.1. Ok, bây giờ cái max này đẩy lên. Đó, bây giờ các bạn sẽ thấy là cái sóng của chúng ta nó đã rõ ràng hơn. Bây giờ mình có thể điều chỉnh. Và nếu như mình muốn cái bề mặt của chúng ta nó có nhiều cái lam hơn thì mình có thể gọi là chỉnh vô đây, trong đây nè. Và đôi khi mình sẽ muốn đưa cái giá trị gọi là chiều dài này ra ngoài, đúng không? Thì mình sẽ sử dụng là combine SYZ. Rồi, cắm ra ngoài đây. Mình sẽ bấm N và mình chỉnh là chiều dài đi. Dài đi. Ở đây thì mình combine SYZ. Là chiều cao nè. Cao, ok. Về cơ bản là đã xong rồi đấy. Bây giờ chúng ta có thể đi đến khúc cuối này. Chúng ta gọi là thêm một cái nốt là set material đi. Rồi mình set vật liệu gì cũng được. Và nếu mà mình thích thì mình kéo ra gõ input thì nó lại đưa cái vật liệu này ra ngoài luôn. Và mình sẽ chọn nó ở đấy. Đây mình chọn luôn đi, material đi. Chọn đại đại nha, để màu nâu nè. Đó thì vật liệu của chúng ta có màu nâu. Hẹn gặp lại các bạn ở những clip khác. Bye bye.